Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 18 tháng 11 năm 2012. Chúng ta đang ở tại thiền đường Trăng Rằm, chùa Từ Nghiêm, xóm mới trong khóa tu An Cư Kích Đông 2012-2013. Chúng ta đã biết rằng cái trái tim của giáo lý Đạo Bụt là Tứ Diệu Đế và Bát Chánh Đạo. Mỗi khi mà người ta nghĩ đến Đạo Bụt thì người ta nghĩ đến những cái giáo lý như là luân hồi, nghiệp và quả báo. Nhưng mà đó không phải, những cái giáo lý đó không phải là không phải nằm ở trong cái trung tâm của cái giáo lý Đạo Bụt. Nhưng cái giáo lý đó nó đã có trước khi Bụt ra đời. Luân hồi tức là samsara. Sống rồi chết, rồi sống lại rồi chết. Trong Bà La Môn giáo đã có cái đó rồi. Ở trong Áo Nghĩa Thư, trong Phạm Thư đã có cái giáo lý đó rồi. Và có một cái niềm tin là chừng nào còn luân hồi thì còn khổ. Hết luân hồi thì sẽ hết khổ. Và đó là cái niềm tin truyền lại từ khi trước Bụt ra đời. Đó là samsara, luân hồi. Và hiểu luân hồi theo cái kiểu đó là có một cái linh hồn bất tử. Nó ở trong cái thân thể của mình. Và khi mà cái thân thể này nó tiêu hoại thì linh hồn đó nó đi ra và nó đi tìm một cái thân thể mới. Vì vậy cho nên luân hồi, ý niệm luân hồi nó đi theo với cái ý niệm một linh hồn bất tử. Thì cái thời Bà La Môn giáo người ta tin rằng Brahma tức là linh hồn của vũ trụ, còn Atma là linh hồn đó bị hạn cuộc trong thân tâm, cho nên nó tạm thời bị chia cách với cái linh hồn của vũ trụ, của đại ngã, của Brahma. Cho nên sau một thời gian luân hồi thì có thể cái linh hồn đó thoát ra cái trạng thái chia cách tạm thời và trở về đoàn tụ lại với cái đại hồn, tức là cái Brahma, tức là cái linh hồn của vũ trụ. Đó là giáo lý về luân hồi. Mà chúng ta biết rằng trong Đạo Bụt không có chủ trương có một linh hồn bất tử. Vì vậy cho nên dầu Đạo Bụt có tiếp thu cái ý niệm luân hồi, nhưng mà Đạo Bụt hiểu luân hồi một cách rất là khác. Luân hồi là samsara. Phương pháp là
transmigration, tiếng Anh là reincarnation. Thứ hai là nghiệp. Nghiệp là cái hành động. Mình làm lành thì mình được lành, mình làm dữ thì mình gánh chịu những cái quả báo khổ đau. Thì đạo Phật cũng có tiếp nhận cái giáo lý đó, nhưng mà đạo Phật cũng thay đổi lại. Tại vì trong đạo Phật không chủ trương không có cái linh hồn bất diệt, cho nên cái người mà tạo nghiệp với cái người mà lãnh thọ cái nghiệp báo không phải là một người, mà không phải là hai người. Tại vì cái thấy đầu của đạo Phật là vô thường. Mà vô thường thì nó đưa tới vô ngã. Vô thường tức là nó thay đổi. Mình thay đổi thì nó không có là cái cũ nữa. Ví dụ như mình để sữa một hồi nó thành bơ. Và vì vậy cho nên cái người tạo nghiệp với cái người lãnh thọ cái nghiệp đó không phải đích thực là một người, nhưng mà cũng phải đích thực là hai người. Nói một người thì không đúng, nó sa vào cái kiến chấp gọi là thường, permanence, hay là eternalism. Và như vậy tức là tin có linh hồn bất tử. Nếu người tạo nghiệp và người gánh chịu là một, nếu mình tin như vậy thì mình lạc vào một cái tà kiến gọi là thường, eternalism. Nghĩa là mình tin có một cái ngã, có cái linh hồn bất diệt. Còn nếu mà mình nói rằng cái người tạo nghiệp với cái người lãnh thọ quả báo là hai người khác nhau, thì cái đó cũng là một cái tà kiến thứ hai. Tà kiến đó là đoạn diệt, tức là annihilationism. Và đạo Phật thì đi vào con đường trong đạo, thoát ra hai cái thái cực là thường và đoạn. Cho nên khi mà đạo Phật tiếp thu cái giáo lý nghiệp thì đạo Phật thay đổi như vậy. Tại vì có cái sự tiếp nối, có cái sự thừa hưởng, nhưng mà không có một cái chủ thể bất biến nó đi ngang qua tất cả những cái đó. Đạo Phật không có dễ hiểu đâu, đạo Phật khó hiểu hơn người ta tưởng. Rồi đến cái giáo lý thứ ba, tức là quả báo. Nghiệp là action, là karma. Karma là action. Còn báo tức là retribution. Retribution. Gieo gió thì gặt bão. Trồng ngô thì được ngô, mà trồng đậu thì được đậu. On mange le fruit de ses actes. Nhưng mà trong đạo Phật người ta hiểu khác nữa, là tại vì cái nghiệp tuy rằng là làm thì chịu, nhưng mà trong cái nghiệp, trong cái giáo lý về nghiệp của đạo Phật nó có cộng nghiệp và biệt nghiệp, các nghiệp chung và nghiệp riêng, collective và action với là individual action.
Thì cái báo cũng vậy. Cái báo có thể là cái quả báo chung của nhiều người, hay là có cái báo riêng của một người. Và trong cái riêng thì có chung, trong cái chung thì có riêng. Đó, ví dụ như là chúng ta đang ngồi trong cái thiền đường này, thì thiền đường này cũng như bài pháp thoại này, nó là của chung. Nhưng mà cái sự tiếp thu của chúng ta, cái hạnh phúc của chúng ta, nó không có giống nhau. Người có hạnh phúc nhiều hơn và người không có hạnh phúc nhiều hơn. Thành ra trong cái cộng nó có cái biệt, trong cái collective nó có cái individual, và trong cái individual nó có cái collective. Ví dụ như là những cái dây thần kinh thị giác của mình, những cái optic nerves của mình, đó là những cái sở hữu riêng của mình, nó không có dính líu tới người khác. Thì đó, cái đó là cái riêng. Nhưng mà cái đó không có, thật sự không có hoàn toàn riêng. Nếu mà mình lái xe đó, mà có những người ngồi trên xe của mình đó, thì những cái sợi dây thần kinh thị giác của mình nó có liên hệ tới vận mạng của những người khác. Vì vậy cho nên trong cái riêng nó cũng có cái chung, trong cái individual nó có cái collective, trong cái collective nó có cái individual. Vì vậy cho nên mới có cái ý niệm về cộng nghiệp, biệt nghiệp ở trong đạo Bụt là như vậy. Thành ra những cái giáo lý về luân hồi, về nghiệp và về báo, quả báo ở trong đạo Bụt nó có khác hơn ở những cái truyền thống khác. Người ta nói rằng đạo Bụt là được làm bằng những cái yếu tố không phải là Phật giáo, Phật Pháp, tức thế gian Pháp. Phật Pháp có thể sử dụng những cái thế gian Pháp nhưng mà thay đổi lại và làm cho nó có ích lợi và nó đúng theo cái tinh thần Phật giáo. Buddhism is made of non-Buddhist elements là như vậy. Thành non-Buddhist elements trước hết là có những cái ví dụ như là luân hồi, nghiệp, quả báo, tiếp thu mấy cái đó nhưng mà thay đổi để cho nó đúng với cái tuệ giác của đạo Bụt. Lúc ban đầu thì kinh Vệ Đà cũng như là những cái áo nghĩa thư chú trương rằng là thần linh đó, nắm một cái vai trò rất là quan trọng. Cái hạnh phúc hay khổ đau của con người là do cái muốn của các vị thần linh. Và vì vậy cho nên mình phải cầu khấn thần linh. Và vì vậy cho nên có một cái giai cấp giáo sĩ Bà La Môn đó, họ nghĩ rằng là họ là những người duy nhất biết cái kỹ thuật, biết cái phương pháp để đánh động cái tâm lý của các vị thần linh và làm cho các vị thần linh đó làm ra những cái có lợi cho mình. Cho nên cái chú thuật và những cái lời cầu nguyện rất là quan trọng. Và tất cả đều do thần linh định đoạt. Và thần linh là những cái bậc bất tử, trường sinh bất tử, không có bao giờ chết. Thì cái niềm tin của Vệ Đà trước nhất là kinh Vệ Đà là do thần linh thần khải ra, tiết lộ ra cho con người biết, để cho con người biết rằng cái hạnh phúc khổ đau của họ là tùy theo các vị thần. Thứ hai là giai cấp Bà La Môn là giai cấp đứng đầu, tại vì giai cấp đó biết cách làm động tới trái tim của thần linh để đem lại hạnh phúc cho con người. Và thứ ba là cái quyền năng của sự cầu nguyện, của những chiếu thuật. Đó là ba cái niềm tin của Bà La Môn giáo.
Nhưng mà đến khi áo nghĩa thư Upanishad ra đời á, thì nó đã có sự khác biệt. Tại vì Bà La Môn giáo, Kinh Vệ Đà là của những người Aryan. Họ tới từ phương Tây Bắc. Họ chiếm cứ đất đai và họ làm chủ, họ cai trị và họ bắt người ta theo. Trước hết là phải tin rằng giai cấp Bà La Môn là cao hơn hết, rồi mới đến giai cấp những người cầm quyền chính trị, rồi mới đến giai cấp thương gia, rồi mới đến giai cấp công nhân. Và họ áp đặt một cái trật tự xã hội, những cái giai cấp. Nhưng mà từ từ thì cũng có người cưới người địa phương, thành ra cái máu huyết nó không có thuần túy như nữa. Rồi có những cái niềm tin nó thu thập từ địa phương. Trong số 33 vị thần linh của Bà La Môn giáo, có những vị thần linh bản xứ. Ví dụ Krishna hay Shiva, đó là thần linh bản xứ. Rồi Brahma, những cái Brahma mới là thần linh của giai cấp Aryan. Thì áo nghĩa thư Upanishad xuất hiện vào khoảng 700-800 năm trước Thiên Chúa Giáng sinh. Chỉ chừng 100-550 năm trước khi Bụt ra đời thôi. Và theo sự nghiên cứu của các nhà khoa học thì chỉ có 2 áo nghĩa thư là xuất hiện trước Bụt thôi. Còn những áo nghĩa thư sau là xuất hiện sau Bụt. Và trong áo nghĩa thư đã xuất hiện ra cái quan niệm về nghiệp rồi. Quan niệm nghiệp tức là mình làm mình chịu, chứ không phải là thần linh. Và đó là một cái tiến bộ, một cái cách mạng ở trong Bà La Môn giáo. Thành cái quan niệm về nghiệp nó làm cho sụp đổ cái đức tin nơi con người, của con người nơi thần linh. Người ta bắt đầu nghĩ rằng mình đau khổ, mình hạnh phúc là do mình, chứ không phải là do các vị thần linh. Và vì vậy cho nên có một số khá đông các giáo sĩ Bà La Môn, họ không có tin rằng cái sức cầu nguyện có thể đem lại cái tính cách bất tử, cái hạnh phúc tương lai nữa. Họ nghĩ là phải tu tập, phải tịnh hóa cái thân tâm. Và vì vậy cho nên họ bắt đầu họ học theo những cái của văn hóa địa phương. Trong văn hóa địa phương thì có cái truyền thống là độc thân, celibacy. Có cái truyền thống là tu khổ hạnh ở trong rừng. Và vì vậy cho nên có những cái giáo sĩ Bà La Môn giáo, họ bắt đầu họ tu tập độc thân. Họ đi vào rừng, họ đi vào A Lăng Nhã tức là chỗ rừng vắng. Họ thanh lọc thân tâm. Họ nói là chỉ có tuệ giác với là sự tịnh hóa mới làm cho họ giải thoát được thôi. Và vì vậy cho nên họ thoát từ từ ra khỏi cái niềm tin ở nơi thần linh. Nhưng mà những cái giáo sĩ Bà La Môn, những cái người mà đi vào rừng tu theo cái phương pháp của địa phương đó, là độc thân này, khổ hạnh này, tịnh hóa này, thiền này, yoga, mấy cái đó là cái địa phương hết. Bà La Môn giáo không có cái đó. Nhưng mà họ vẫn giữ cái giai cấp của họ. Thành họ đi tu rồi, nhưng mà họ vẫn giữ cái giai cấp của họ, họ vẫn là Bà La Môn, họ vẫn cái ý thức là Bà La Môn. Và nhiều người vẫn tin rằng giai cấp Bà La Môn là giai cấp cao quý nhất. Và những người đi tu theo cái kiểu đó gọi là các vị Brahmana, phạm chí, các vị phạm chí. Phạm chí. Thì khi Bụt xuất hiện thì
Đồng thời cũng có một giáo phái khác xuất hiện, tức là Kỳ Na giáo, Jainism. Và những người này, những cái giáo phái này họ tự gọi họ là Shramana, tức là sa môn. Sa môn nó khác với Bà La môn. Bà La môn vẫn còn tin tưởng vào 4 giai cấp, còn sa môn thì không tin tưởng 4 giai cấp nữa. Hay ai mà đi sống cái đời sống độc thân và tu tập theo tịnh hóa và thiền và yoga thì là không còn giai cấp nữa. Ở trong đạo Phật thì mình gọi là các vị khất sĩ. Thì nếu anh là Bà La môn, hay là anh là Sát Đế Lợi, anh là con vua, hay là anh là con dân, thì khi mà anh trở thành một vị khất sĩ, một vị sa môn đó, sa môn là Samana, thì anh đồng đẳng với người khác. Samana là sa môn. Còn bên kia là Bà La môn, các vị phạm chí. Mình nghe như vậy là để mình nhớ rằng cái trái tim của đạo Bụt, của tự giác đạo Bụt không phải là giáo lý về luân hồi, không phải là giáo lý về nghiệp và về quả báo, mà là cái tuệ giác về 4 sự thật và con đường bát chánh. Phải thấy điều đó. Và bát chánh đạo cũng như là tứ diệu đế, nó không hẳn là một cái đức tin, mà nó là một con đường. Mình không cần phải có đức tin, mình không cần tin vào một cái đấng hay là một cái thánh thư. Mình chỉ cần một con đường thôi. Mà Đức Thích Ca là người đã tìm ra con đường. Và con đường đó là con đường bát chánh đạo. Bắt đầu bằng chánh kiến. Chánh kiến là một cái thấy chính xác về cuộc đời, về vũ trụ, về con người. Chánh kiến. Và con đường đó là con đường của trí tuệ. Tại vì cái thấy nó rất là quan trọng. Con đường của trí tuệ. Mà muốn có trí tuệ thì phải tu mới có, chứ không thể học không mà được. Phải có thực tập chánh niệm, phải có thực tập chánh định thì mới có chánh kiến được. Thì nhớ là hồi còn làm sa di thì có học ở trong bộ luật giải ấy. Và nhớ hoài có câu là khi mình làm thân một con lừa hay một con lạc đà và mình chở đồ rất là nặng, thì cái đó cũng chưa hẳn là khổ. Những cái người mà ngu si mà không có con đường đi, không biết đường đi, thì những người đó mới là khổ. Thì cái câu đó nó gây ấn tượng rất là lớn ở nơi thầy, một vị sa di còn trẻ. Thành ra luôn luôn thầy nghĩ rằng là nếu mà mình có được một con đường là mình không khổ nữa. Mình có con đường, mình biết phương pháp thực tập, tức là mình là một người hạnh phúc rồi. Không biết đường đi mới là khổ, chứ còn thấy được đường đi là có hạnh phúc rồi. Đã có đường đi rồi, con không còn lo sợ là như vậy. Và con đường này là con đường bát chánh, con đường của trí tuệ, chứ không phải là con đường của đức tin. Và vậy cho nên khi mà thấy có người nào mà học hỏi và tiếp thu được 5 giới, 5 phép thực tập chánh niệm, thì mình mừng cho họ. Tại vì 5 giới là một con đường. 5 giới không phải là những cái rào cản, những cái cấm đoán, mà 5 giới là con đường. Và 5 giới đây không phải là do một vị thần linh áp buộc mình phải đi theo, mà do cái trí tuệ mình phát kiến ra là nếu mà mình sống và thực tập theo 5 giới thì tự nhiên mình thoát khỏi những cái si mê, những cái hận thù, những cái kỳ thị, những cái đau khổ.
Vì vậy cho nên năm giới, và nhất là năm giới trong cái giới tướng mà mình đang sử dụng là nó biểu hiện một cách rất là cụ thể cái tuệ giác của Bát Chánh Đạo và Tứ Đế. Thì mình nhớ rằng Bát Chánh Đạo nó bắt đầu bằng cái chánh kiến, right view. Và chánh kiến tức là một cái thấy, một cái view. Nhưng mà nói cho nó đúng mức là chánh kiến tức là sự vượt thoát của tất cả những cái kiến, không còn kiến nữa. Nó là samadristi, là chánh kiến. Nhưng mà kỳ thực chánh kiến trong cái chiều sâu của nó có nghĩa là lấy hết tất cả các kiến, lấy hết tất cả các quan điểm. Tại vì sự thực nó không có thể nào được diễn tả bằng một cái thấy. Một cái thấy bao giờ nó cũng phiến diện mà thôi. Cũng như là con voi mình không thể nói con voi là cái chân voi, giống như cái cột nhà, hay là cái đuôi voi là cái giống như cái chổi. Bởi vậy cho nên nói con voi là cột nhà không đúng, con voi là cái chổi cũng không đúng. Vì vậy cho nên có những cái kiến chấp, có những cái lý thuyết, hoặc là duy tâm, hoặc là duy vật, hoặc là duy thần. Tất cả những cái lý thuyết đó là những cái view, những cái kiến, mà chánh kiến là cái sự vắng mặt của tất cả các kiến. Right view is the absence of all views. Cái nghĩa là right view là như vậy. Và trước hết là cái view về có và về không. Buddha đã nói với thầy Ca Chân Diên, Kaccayana, là chánh kiến là cái thấy nó vượt thoát cái ý niệm có và không. Và khi mà nói chánh kiến là cái thấy nó vượt thoát cái ý niệm có và không, thì lúc đó mình biết rằng cái câu nói đó của Buddha là thuộc về cái chân lý thứ hai, tức là đệ nhất nghĩa đế, chứ không phải là thế tục đế. Thế tục đế thì còn nói có và có không. Cho nên khi mình học về tứ diệu đế trước hết mình có khổ, mình có cái sự thật thứ nhất là khổ, và cái sự thật thứ ba là diệt, tức là sự chuyển hóa của cái khổ, tức là cái vui đó. Mà nói theo kiểu đạo Bụt thì nói là hết khổ. Hết khổ tức là vui chứ gì nữa. Hết đau khổ thì có hạnh phúc. Cũng như mình nói là ánh sáng, bóng tối, cái nào là bóng tối. Mà nếu hết bóng tối thì là ánh sáng chứ gì nữa. Khổ, cái này là khổ diệt. Và sự thật thứ hai là tập. Tập tức là những cái sự tập hợp, những cái nguyên do nó đem tới cái khổ. The making of. Cái này là ill being, còn cái này là the making of ill being. Cái này là the cessation of ill being. Thì trong cái giáo lý 4 sự thật này nó đòi hỏi mình phải công nhận cái khổ là một cái gì có thật, có khổ. Và nó bắt buộc mình công nhận cái sự thật thứ ba
là cái khổ có thể chuyển hóa được để thành cái hạnh phúc. Và mình phải công nhận có một sự thật thứ tư là đạo. Tức là có một cái phương pháp, một con đường. Một con đường đó nếu mà mình đi theo, mình thực tập theo thì mình có thể chấm dứt được cái khổ. Con đường đó là bứng cái này, bứng gốc rễ của cái này, bứng gốc rễ của tập. Con đường đó nó đưa tới cái sự chấm dứt của khổ. Cái khổ này là do cái nguyên nhân là tập. Và ở đây mình thấy có hai cái cặp nhân quả. Vì có tập cho nên có khổ, vì có đạo cho nên hết khổ. Có hai cặp nhân quả như vậy. Và sau này nếu mà quý vị giáo thọ trẻ mà muốn thay đổi cái danh từ thì có thể đổi chữ diệt này thành chữ lạc cũng được. Thay vì đây là khổ, đây thì chữ diệt thì là chữ lạc cũng được. Tại vì lạc cũng là sự chấm dứt của khổ. Can đảm lên chút, dám dùng danh từ mới. Và sự thật là như vậy, là có hai cái cặp nhân quả. Cái nhân này á, thì nó sinh ra cái quả này, còn cái nhân này nó sinh ra quả này. Con đường tham sân si, con đường bát tà đạo nó đưa tới khổ. Con đường giới định tuệ, con đường bát chánh đạo nó đưa tới cái lạc. Thành ra đừng có sợ cái chữ lạc. Và đó là tứ đế, bốn sự thật như vậy là diễn tả dưới cái thấy của sự thật ước lệ, chứ không phải là sự thật tuyệt đối. Tại vì cái khổ nó không phải là cái lạc. Cái khổ là cái khổ thôi. Cái lạc là cái lạc thôi. Khổ đau là cái trái chống với cái hạnh phúc. Khổ đau nó nằm ngoài hạnh phúc. Hạnh phúc nó nằm ngoài khổ đau. Và khi mà nhìn như vậy mình biết rằng cái giáo lý tứ diệu đế đó là cái giáo lý diễn bày theo cái sự thật ước lệ. Tức là conventional truth. Nói như vậy nó có nghĩa rằng mình có thể thấy được tứ diệu đế dưới con mắt của cái thấy tuyệt đối. Tức là đệ nhất nghĩa đế. Ví dụ như mình tụng kinh, mình tụng tâm kinh á, thì trong tâm kinh nói là không có khổ, không có tập, không có diệt, không có đạo. Như là những thực tại nằm ngoài nhau. Không khổ tập diệt đạo. Như vậy thì là tâm kinh nói một cái điều nó trái chống với cái giáo lý tứ đế. Tại vì trong tâm kinh nói không có khổ, không có tập, không có diệt, không có đạo. Trong cái đó thì căn bản của giáo lý đạo buộc là dựa trên cái tứ đế là khổ tập diệt đạo. Thì nó có sự mâu thuẫn. Mà mâu thuẫn đó mình có thể giải quyết được nếu mình không có biết cái tiêu chuẩn gọi là tiêu chuẩn nhị đế. Đứng về phương diện thế tục đế thì có khổ, có tập, có diệt, có đạo. Mà đứng về phương diện đệ nhất nghĩa đế Paramatta thì không có khổ, không có tập, không có diệt, có đạo, như là những thực thể nằm ngoài nhau. Cái này là cái kia. Cho nên nó có một con đường nó đưa mình
từ cái sự thực tương đối mà đợi đến cái sự thực tuyệt đối. Nó có đường như vậy. Ban đầu thì mình đứng trên bình diện của sự thực tương đối, nhưng mà mình có một cái loại trí tuệ gọi là tùy thuận trí. Từ từ mình đi từ cái sự thật tương đối, mình đi tới sự thật tương đối. Tùy thuận trí gọi là Anuloma Jnana. Tùy thuận trí. Tiếng Anh dịch là The Wisdom of Adaptation. Hay là The Wisdom of Conformity. Tức là làm sao để cái sự thực tương đối á, cái sự thực tương đối á, cái thế tục đế nó có thể đi đôi được với cái thắng nghĩa đế mà không phải là chống đối, thì phải dùng cái trí tuệ này gọi là trí tuệ tùy thuận trí. Chúng ta hãy xét cái khoa học bây giờ đó. Khoa học bây giờ có thể chia ra làm hai cái loại khoa học, hai cái truyền thống khoa học. Một cái là khoa học cổ điển, classical science, mà được đại diện bởi nhà bác học Newton. Thì Newton đưa ra những cái định luật, những cái sự thật mà có thể đem ứng dụng được trong cuộc đời sống hàng ngày. Tại vì nó là những cái sự thật. Nhưng mà bây giờ lại có một cái nền khoa học mới, nền khoa học lượng tử. Mà trong nền khoa học lượng tử người ta khám phá ra những cái chân lý mà nó trái chống với những cái chân lý của nền khoa học cũ. Và cái lý luận, cái trí óc gọi là rational, là phân biệt đó. Cái logic của cái khoa học cũ không có thể đem để mà áp dụng trong cái khoa học mới được. Trong khoa học mới người ta thấy rất là khác, và nhiều khi người ta thấy vô lý, và những cái rất là vô lý. Ví dụ như là cái gọi là chất điểm, tức là cái gọi là elementary particle. Người ta đặt vấn đề đó là một cái hạt, hay là một cái sóng, một cái onde, hay là một cái particule. Đứng về phương diện sự thật ước lệ thì một cái hạt nó không có thể là một cái sóng được. Cái hạt nó có hình tướng và nó có công dụng nó rất khác với cái sóng. Cái hạt nó đứng một chỗ thôi, một chỗ nhất định, còn sóng thì nó có thể có nhiều chỗ. Ấy vậy mà bây giờ các nhà khoa học đều đồng ý với nhau rằng cùng một cái đó mà có khi nó hành xử như một cái hạt, và có khi nó hành xử như một cái đợt sóng. Nói nó chỉ là hạt thì không đúng, nói nó là sóng, chỉ là sóng cũng không đúng. Nó là một cái wave hay là một cái particle
Thì các nhà khoa học bây giờ họ nói là wave cũng không đúng, nói particle không đúng. Chứ bây giờ chuẩn bị hai cái, đặt tên đấy là wavicle. Đó là cái tên mới, tức là nó cũng là vừa hạt, cũng là vừa sóng. Có những quan điểm như là probability interdeterminacy, nó chứng tỏ rằng trong cái khoa học mới sử dụng cái nguyên tắc đồng nhất không có được nữa. Là cái A trong cái khoa học cũ, cái A chỉ có thể là A thôi, mà cái A không có thể nào là B được. Cái hạt á, nó chỉ có thể là hạt thôi, nó không có thể là sóng được. Nhưng mà trên sự thực á, thì cái hạt cũng là sóng. Trong cái sự thực tuyệt đối, A nó là B. Thì ở làng Mai mình hay nói chuyện, hay ví dụ hai cha con á. Cha chỉ có thể là cha thôi, con chỉ có thể là con thôi. Cha không thể là con được, A không có thể nào là B được. Đó là lý luận hình thức. Và nhìn cho kỹ thì thấy rất rõ là trong con nó có cha. Và mình đi tới một cái sự thật sâu hơn, con tức là cha, con là sự tiếp nối của cha, con là cha. Và như vậy thì A không hẳn chỉ là A còn là B nữa. Thì cái thấy đó là cái thấy tùy thuận trí. Nó đi đưa từ cái sự thực ước lệ đi tới cái sự thực tuyệt đối. Sự thực ước lệ là A là cha, chỉ là cha, con chỉ là con. Nhưng mà sự thực tuyệt đối là con cũng là cha. Thì ở trong đạo Bụt rất là rõ là có một cái trí tuệ, có một cái phương pháp nó đưa mình từ cái chân lý tương đối tới cái trí tuyệt đối để mình đừng thấy có cái sự chống nhau giữa hai loại sự thật. Thì hiện bây giờ khoa học cũng đang đặt câu hỏi đó, làm sao để mình thiết lập được cái liên lạc giữa sự thực của nền khoa học cũ đại diện bởi Newton với là cái nền khoa học mới. Có một nhà khoa học vật lý người Anh tức là David Bohm. Ông có viết một cuốn sách mà tựa đề là Wholeness and Wholeness and the Implicate Order. Mình có thể dịch là cái toàn thể và cái trật tự nội nhiếp. Thì Bohm nói rằng nó có hai cái thế giới, hai cái loại trật tự. Trong cái loại trật tự đầu á, thì mình thấy cái này nó nằm ngoài cái kia. Cái này không phải là cái kia. Cha nó nằm ngoài con, cha không phải là con. Cái điện tử không phải là cái trung tử. Cái này không phải là cái kia. Sự vật nó nằm ngoài nhau. Thì cái trật tự đó gọi là trật tự ngoại nhiếp. Cái này nằm ngoài cái kia, gọi là the explicate order. Nhưng mà nếu mà đi sâu vào quán chiếu, ông có dùng cái wisdom of adaptation, of conformity này, mà ông có nói rằng nếu nhìn cho kỹ, theo cái nhìn của các nhà khoa học lượng tử, thì thấy rằng nó khác. Cái này không phải nó nằm ngoài cái kia, mà cái này nó nằm ở trong cái kia. Và cái một có thể chứa đựng cái tất cả.
Thì cái thấy đó, cái trật tự đó gọi là trật tự nội nhiếp. Nó khác với trật tự ngoại nhiếp. Trong cái trật tự ngoại nhiếp, cái này nó nằm ngoài cái kia, cái này không phải cái kia. Nhưng mà trong cái trật tự nội nhiếp là cái này nằm trong cái kia, cái này cũng là cái kia, tôi cũng là anh. Mà những cái điều này thì đạo học Đông phương đã tìm ra từ lâu rồi, từ 3-4 nghìn năm rồi. Tattvamasi là anh là cái đó đó. Thành ra khi mình đi ở sân thượng mà mình thấy có một người đang đi tới thì mình phải nói cái người đó là mình đó. Mình đang có trong người đó. Đừng có tưởng đó là một người hoàn toàn khác. Và phải tập nhìn người đó như là mình tập nhìn mình. Ở Làng Mai mình có cái ví dụ này rất là dễ hiểu, là có cái tờ giấy, có cái miếng giấy đó. Cái miếng giấy đó, mình nhìn miếng giấy mình thấy có cái bên trái và bên phải. Cái recto, cái verso. Và mình nói rằng cái trái nó không thể nào có mặt được nếu có cái phải. Không thể nào lấy cái trái ra khỏi cái phải. Không có thể nào lấy cái phải ra khỏi cái trái. Đó, ví dụ như rồi vậy đó. Bây giờ mình đâu có thể tới cho tôi xin cái trái để tôi đem về Bắc Đô. Còn người khác nói cho tôi xin cái phải, tôi đem về Bẹt Rắc đâu được. Tại vì nó nằm ở trong cái trật tự nội nhiếp. Anh không có thể nào lấy cái trái ra khỏi cái phải. Anh không thể nào lấy cái phải ra khỏi cái trái. Đó là cái nhìn nội nhiếp. Cái đó gọi là tương đại, là tương tức. They inter-are. This is because that is. Cái này có vì cái kia có. Ở trong kinh nói rất là rõ. Cái này có mặt là tại vì cái kia không có mặt. Cái tay mặt á, không có thể nào có được nếu không có cái tay trái. Cho nên đừng có nói cái tay mặt nó nằm ngoài tay trái. Sự thật là không như vậy. Và vì vậy cho nên mình thấy được cái trật tự nội nhiếp. Cái đó trong đạo buộc gọi là tương đại hoặc là tương tức. Mutual being, co-being, interbeing đều được hết. Thì cái chánh kiến trước hết đó, là cái thấy về trật tự ngoại nhiếp. Cái này ở ngoài cái kia. Nhưng mà nếu mà quán chiếu cho sâu sắc từ từ thì sẽ đi tới cái trật tự nội nhiếp. Tức là mình thấy rằng cái này nó nằm trong cái kia, cái này không thể lấy ra khỏi cái kia được. Vì vậy cho nên khi mình học về 4 sự thật tứ diệu đế, mình phải thấy có hai cách để mà thấy cái giáo lý tứ diệu đế. Có các vị thầy trong quá khứ đã nói rằng trong 4 cái sự thật đó, một sự thật thuộc về tánh và 3 sự thật thuộc về tướng. Khổ là hữu vi, là một pháp hữu vi. Tập là một pháp hữu vi. Diệt là một pháp vô vi, là niết bàn. Và đạo là một pháp hữu vi. Và vì vậy cho nên trong 4 sự thật thì sự thật thứ 3 là thuộc về vô vi, unconditioned. Còn 3 cái sự thật khác là nó thuộc về hữu vi. Và có nhiều thầy dạy tứ diệu đế như vậy lắm. Nói diệt Niroda là niết bàn, nó là thuộc về vô vi. Và còn 3 cái khác, khổ, tập, đạo là thuộc về hữu vi. Và chúng ta có nhiều người nghe theo, chúng ta thấy nó rất là khó hiểu. Sự thực là vị thầy đó không có theo cái phương pháp gọi là tánh tướng biệt quan. Tánh tướng biệt quan quý vị học rồi bữa đầu đó. Tức là the separate investigation
of the noumenal and the phenomenal. The separate investigation of the noumenal and the phenomenal. Sở dĩ nếu mà mình nói cái thứ ba là vô vi, thì tức là mình đặt cái thứ ba ngang hàng với những cái hữu vi. Thành ra đứng trên bình diện này thì 4 cái đều là hữu vi hết, đều là condition dharma hết. Không có thể nói rằng 3 cái này 1, 2, 3 là condition dharma, còn cái này là unconditioned dharma, là pháp vô vi. Vô vi nó nằm ở dưới này, không có thể nào để trên này được. Cũng như là sóng với nước á. Ở trên đại dương nó có những cái đợt sóng. Thì khi mà mình nghiên cứu về sóng thì mình nghiên cứu sự liên hệ nhân quả giữa sóng và sóng. Nhưng mà nước á, nó nằm ở trong cái bản thể, và vì vậy cho nên đặt nước lên như là một đợt sóng thì không có được. Cũng như nói về Thượng Đế, nếu nói Thượng Đế tức là cái nền tảng của thực hữu, thì mình không thể nói là Thượng Đế có hay không có, sinh hay không sinh. Ví dụ như là mình có một người mẹ nó sinh ra đứa con thì cái đó gọi là sinh, tạo ra đứa con, có cha có mẹ tạo ra đứa con. Mà nói Thượng Đế tạo ra vũ trụ theo cái kiểu đó là không có đúng. Thượng Đế tạo ra vũ trụ theo cái kiểu mà cha mẹ sinh ra con là không có đúng. Tại vì nếu mà nghĩ như vậy thì mình đem cái tướng lên trên bình diện của cái tánh, đem cái tánh lên bình diện của cái tướng. Mình không có theo được cái nguyên tắc gọi là tánh tướng biệt quan, the separate investigation of the phenomenal and the noumenal. Vì vậy cho nên cái khổ ở đây là cái khổ tương đối, và cái lạc ở đây là cái lạc tương đối. Ban đầu thì mình thấy rằng cái khổ nó không phải là cái lạc, cái A không phải là cái B. Cái khổ nằm ngoài cái lạc nằm ngoài cái khổ là cái mình thấy đâu. Nó là cái thấy của thế gian, nó là cái thấy của ước lượng, conventional, ước lệ. Nhưng mà dùng cái trí gọi là trí tùy thuận và quán chiếu thì mình thấy rằng hai cái đó nó tương tức. Không có cái này thì không có cái kia. Không có cái khổ, không có cái trái thì không có cái mặt. Cái khổ và cái vui nó cũng vậy. Nếu không có cái khổ thì không có cái vui. Đó là lý tương đại, đó là lý tương tức. Lấy cái khổ ra khỏi cái vui không được. Cũng giống như mình lấy cái buồn ra khỏi bông sen không có được. Tại vì không có buồn thì không có sen. Và nhờ mình quán chiếu như vậy, cho nên mình từ trên cái bình diện này, mình từ từ mình đi xuống cái bình diện này. Là tại vì ở trên bình diện này cái khổ nó nằm ngoài cái vui. Còn bắt đầu đi xuống đây thì mình thấy khác. Bắt đầu thấy khác rồi. Mình thấy cái khổ và cái vui nó tương tức. Nếu không có khổ thì không có vui. Cho nên là lần mai mình có nói tới cái sự ích lợi của khổ đau. The goodness of suffering. Thường người ta muốn trốn tránh khổ đau, trốn chạy khổ đau và đi tìm hạnh phúc. Mà người ta không biết là khổ đau nó đóng vai trò tạo ra hạnh phúc. Cũng như là cái buồn nó đóng cái vai trò để tạo ra bông sen. Những người nào mà hiểu được cái khổ đau thì những người đó bắt đầu có khả năng tạo ra hạnh phúc.
Nếu mình hiểu được cái khổ đau của mình rồi thì bắt đầu hiểu được khổ đau của người kia. Mà hiểu khổ đau người kia rồi thì mình có giận người kia nữa, trừng phạt người kia nữa, trách móc người kia nữa. Vì vậy cho nên cái hạnh phúc đó nó do cái khổ mà ra. Cho nên những người mà tu khéo là những người không có kỳ thị khổ đau, không có tìm cách để chạy trốn khổ đau. Và những người biết nhìn sâu vào khổ đau để mà thấy được cái bản chất của khổ đau. Thấy được khổ đau thì tự nhiên mình bớt khổ. Và mình có thể bắt đầu tạo dựng hạnh phúc. Thì trên con đường từ cái bình diện chân lý tương đối mà đi về cái chân lý tuyệt đối thì mình bắt đầu mình khám phá ra cái sự thật gọi là tương tức. Cái sự thật là khổ với lạc nó liên hệ với nhau, không có cái này thì không có cái kia. Và vì vậy cho nên mình không kỳ thị khổ nữa, mà mình thấy khổ có thể là một yếu tố tạo ra hạnh phúc. Và những người tu giỏi là những người biết sử dụng cái khổ để làm cái hạnh phúc. Còn những người không tu giỏi thì luôn luôn chạy trốn khổ đau. Chạy trốn khổ đau thì không bao giờ có hạnh phúc hết. Thì cái trí đó gọi là trí tùy thuận trí. Cho nên ở trên này nói có khổ, có tập, có diệt, có đạo. Đến khi đọc tâm kinh nói là không có khổ, không có tập, không có diệt, không có đạo. Nghĩa là những cái đó không có nằm ngoài nhau. Khổ, tập, diệt, đạo, they do not exist separately from each other. Cái đó gọi là emptiness. Cái khổ được làm bằng những cái yếu tố không phải khổ. Cái lạc được làm bằng những yếu tố không phải lạc. Và vì vậy cho nên tương tức là một con đường rất là hay. Con đường này gọi là con đường duyên sinh. Duyên sinh, tương tức. Duyên sinh. Duyên khởi cũng khởi hay hơn. Tương tức. Trung đạo. Cái này là cái đạo buộc đã tìm ra, nhưng mà khoa học chưa tìm ra. Khoa học đang cố gắng thiết lập sự liên hệ giữa cái khoa học cũ với khoa học mới, nối kết hai cái loại sự thật. Còn đạo buộc á, cái này là thế tục đế, cái này là thắng nghĩa đế. Và đạo buộc đã kết nối được hai cái loại sự thật rồi bằng cái phương pháp quán chiếu về duyên khởi, tương tức, trung đạo. Duyên khởi nghĩa là cái này có vì cái kia có. This is because that is. The left is because the right is. The left cannot be without the right and vice versa. Mà cũng khó gì mấy. Nhìn vào đứa con thì thấy cha. Và thấy đứa con khổ thì cha ở trong con cũng khổ. Cho nên làm cho con khổ là rất là dại, là làm cho mình khổ. Làm cho cha khổ cũng là dại, tại mình làm cho mình khổ. Cái thấy đó là chánh kiến. Ở đây thì mình thấy cha ở ngoài con ở ngoài cha. Nhưng mà từ từ theo cái tùy thuận trí thì mình nhìn bằng cái duyên khởi, mình thấy rõ ràng nó liên quan với nhau, nó nằm trong nhau. Tương tức, interbeing, trung đạo, tức là không có bị kẹt vào một trong những cái tà kiến. Không thường cũng không đoạn, không một cũng không khác, không sanh cũng không diệt. Là con đường có buộc là con đường đó. Và đây là cái tinh hoa của đạo buộc. Chứ tinh hoa của đạo buộc không phải là luân hồi, không phải là nghiệp, không phải là báo. Tuy rằng đạo buộc có sử dụng những quan điểm đó làm khác hơn để giúp cho người ta thực tập. Thành ra đại chúng phải nhớ một cái là khi mà mình học một cái gì đó, mình quan trọng cái gì đó,
phải theo hai cái nguyên tắc mà mình đã học trong cái buổi ban đầu, là phải theo cái phương pháp tánh tướng biệt quán và cái phương pháp hai loại chân lý. Đừng có lầm lẫn cái thế tục đế với là cái thắng nghĩa đế. Và khi mình hiểu tứ đế theo thế tục đế thì nó khác, và mình khi hiểu tứ đế theo đệ nhất nghĩa đế là khác. Và khi Buộc nói là cái thấy chánh kiến là vượt thoát cái thấy có và không, cái đó là thắng nghĩa đế đó. Và khi mà Tâm Kinh nói rằng không khổ, không tập, không diệt, không đạo, đó là thắng nghĩa đế đó. Cho nó không có làm sụp đổ cái thế tục đế, nó đi sâu vào cái thế tục đế, chứ không nó có undermine, không có làm sụp đổ cái thế tục đế. Cho nên mình là người hành trì, mình người hành giả, thì mình bắt đầu bằng cái chỗ này, bằng nhìn vào cái khổ với cái vui với con mắt của duyên khởi. Mình phải thấy rằng cái khổ với cái vui nó tương tức, rằng nếu không thể hiểu được cái khổ, hiểu được nguyên do cái khổ, thì không có thể nào tìm ra được con đường đưa tới sự an vui. Bây giờ mình phải học kinh chút. Phổ Đà lên viết vài câu kệ. Cho thầy mượn một bản chữ Hán. Cái bài kệ đầu nó nằm ở dòng này. Nó nằm ở cái hàng chữ Hán thứ ba, đó là bài đầu. Và Sư Cô Phổ Đà đang viết bài đầu. Cái bài thứ hai á, là nó bỏ cái kế nữa. Rồi bài thứ hai nó nằm đây. Kệ chữ Hán á, thì đó là 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nó là 3 và 6. Và 10. 10 ở đây. Phải gạch dưới mấy cái hàng đó. Mình chỉ học mình mấy cái hàng dòng đó thôi. Mình không học những cái dòng ở giữa. Tại những cái dòng đó là những cái bài kệ. Và chúng ta có bản dịch bằng tiếng Pháp và tiếng Anh.
Mình có phát ra chưa? Chưa phát à? Ừ. Đây là bản dịch tiếng Pháp của cái bài kệ đầu. It is unreasonable to think that the self-nature lies in the conditions. It is unreasonable to think that the self-nature lies in the conditions. A self-nature that is born from the conditions could be something that is made. A self that is born from the conditions is something that is made. When something is made, it's not self-nature. Tức là khi mà mỗi cái sự vật nó có cái tự tánh của mình, nếu nó có tự tánh của mình thì nó phải là nó và nó được tiếp tục là nó. Cho nó không tùy thuộc vào các duyên. Nếu mà nó tùy thuộc vào các duyên, tức nó là một cái được tạo tác ra. Tạo tác ra thì không có tự tánh. Bây giờ ví dụ như mình nhìn vào bông hoa, rồi mình thấy những cái duyên nào, những cái điều kiện nào đã làm cho bông hoa biểu hiện, thì mình thấy mặt trời, ánh nắng. Và ánh nắng thì đâu phải tự tánh của bông hoa, không phải self-nature của bông hoa. Mình thấy đám mây, và đám mây không phải là tự tánh của bông hoa, không phải là self-nature của bông hoa. Mình thấy đất và mưa, thì đất và mưa thì đâu phải là tự tánh của bông hoa. Và nhìn cho kỹ thì thấy rằng bông hoa không có tự tánh, không có self-nature. Cái tự tánh đó không có thể tìm thấy được ở nơi những cái duyên, những nhân duyên của nó. Nếu mà em bé có tự tánh, self-nature, thì em bé làm sao trở thành ra ông già được? Em bé phải là em bé hoài. Phải như vậy không? Nếu em bé là tự tánh, thì em bé phải tiếp tục làm em bé. Nhưng mà sự thật thì mình thấy em bé đã trở thành ông cụ và chống gậy đi. Vì vậy cho nên em bé không có tự tánh. Cái đó cũng từ vô thường mà ra. Cái ý niệm về vô thường nó đưa tới cái ý niệm không có tự tánh, không có ngã. Ở đây là nói là không có một cái separate self. Cái bông hoa này nó đầy tất cả vũ trụ. Nó có mặt trời, nó có trăng sao, nó có mây, nó có mưa, nó có đất, nó có đầy đủ hết. Nhưng mà nó không có cái sự có mặt riêng, nó không có tự tánh. Tự tánh là self-nature. Và nếu không có tự tánh thì không thể nói nó thực sự là có. Nó có một cách tạm bợ, nó có một cách giả. Tiếng Việt gọi là giả hữu. Giả hữu, không có tự tánh. Vì vậy cho nên khi mà mình đi tìm cái tự tánh, cái self-nature ở trong những cái điều kiện làm ra sự vật đó, thì mình không có thấy được, thì sự tắc bất nhiên, chuyện đó không hợp lý. Not so. Mà nếu một cái gì mà một cái tự tánh mà nó từ những cái điều kiện khác được làm ra, thì cái tự tánh đó đâu phải là tự tánh nữa. Đó là một cái được làm ra. That is something that is made.
It has no self-nature. Tiếng Pháp hả? La nature propre des choses est dans la condition. Ce n'est pas logique. Ceci n'est pas logique. La nature propre des choses est dans la condition. Ceci n'est pas logique. Si la nature propre est née de la condition, alors c'est une chose produite. Và khi mà làm một cái chose produite rồi thì đâu có phải là nó có tự tánh được. Không có cái tự tánh. Mình dịch ra văn xuôi như thế này này. Nói rằng tự tính của sự vật đã có mặt trong các duyên, điều này không đúng. Nói rằng tự tánh của sự vật đã có mặt trong các duyên, điều này không đúng. Bởi vì nếu tự tánh mà xuất phát từ các duyên, thì vật ấy là một pháp được tạo tác ra. Nói rằng tự tính của sự vật đã có mặt trong các duyên. Nói rằng tự tánh của sự vật đã có mặt trong các duyên. Chuyện đó nó không có đúng, nó vô lý. Nếu mà tự tánh từ các duyên mà đi ra thì như vậy cái sự vật đó là do các pháp đó là được tạo tác ra. Đó là bài kệ thứ nhất. Bài kệ thứ hai. Nếu cái tự tánh mình nếu nói nó là do làm ra thì làm sao mà có cái nghĩa đó được? Vân hà hữu thượng nghĩa. Nói rằng tự tánh là một cái gì có thể tạo tác ra được, đó là một sự vô nghĩa. Nói rằng tự tánh của sự vật là một cái gì có thể tạo tác ra được, thì đó là một sự vô nghĩa. Tại sao? Tại vì tự tánh có nghĩa là không phải do tạo tác mà có. Nó không tùy thuộc vào các pháp mà có ra. Tự tánh tức là self-nature đó. Đâu có mượn từ những cái vật khác được. Cái tự tánh không thể nào do những cái khác làm ra. Nó không cần phải đợi những cái pháp khác mà sinh khởi. Bất đãi gì pháp thành. Bất đãi là không có đợi gì pháp, tức là những pháp khác mà nó thành. Ví dụ bông hoa, nếu mà nó có tự tánh thì nó đâu cần phải đợi ánh sáng mặt trời, nó đâu cần đợi mưa, nó đâu cần đợi đất. Vì vậy cho nên biết rằng bông hoa là không có tự tánh. Tự tánh tức là nó sẵn có. Nó đâu có thể mượn được những cái khác và làm ra đâu. Tiếng Pháp. Si les choses n'ont pas de nature propre, elles n'ont pas non plus, không phải. La nature propre est une chose produite, ce n'est pas de cela, ceci n'a pas de sens. La nature propre est une chose produite, ceci n'a pas de sens. La nature propre doit être non produite et ne dépend de rien pour être là. Tự tánh phải là một cái gì không được chế tác ra, và tự tánh là không có tùy thuộc vào một cái gì khác nữa. Tiếng Anh.
It does not make sense to say that the self-nature is something made. The self-nature of something cannot be made, is not made. It does not demand the presence of other phenomena in order to arise. Tự tánh là như vậy. Cho nên mình biết rằng tất cả các pháp là vô tánh. Không có gì bí hiểm lắm đâu. Không có gì bí hiểm lắm đâu. Đứa con nít không có tự tánh. Tại vì nếu đứa con nít nó có tự tánh thì nó là đứa con nít hoài. Tại sao nó trở thành ông già được? Sữa không có tự tánh. Nếu sữa có tự tánh thì nó là sữa hoài. Tại sao nó trở thành ra bơ, cái phô mai? Tự tánh là một cái gì nó có thật, nó kéo dài, nó duy trì được cái tự tánh của nó giữ được cái tự tánh của nó. Tự tánh đó là cái identity that you will never lose. If you have your true identity, and then you will never lose it. But because you are changing all the time, there is no real identity. A baby does not have any identity because the baby is becoming an old person. Và nếu có tự tánh thì làm sao mà trở thành cái khác được? Em bé làm sao trở thành người già được? Cho nên nhìn cho kỹ thì thấy không có tự tánh, không có identity, không có absolute identity. Sans nature propre. Mà cái tự tánh đó đi tìm ở nơi những cái điều kiện làm ra nó cũng không có được. Mà đi tìm ngay ở trong bản thân nó cũng có được. Vì vậy cho nên nó là nhất thiết pháp vô tánh. Tất cả mọi cái đều không có tự tánh. Nghĩa là không có ngã, chứ không có gì hết. Không có cái ta riêng biệt. Il n'y a pas il n'y a pas de nature propre. Il n'y a pas d'identité séparée. Cái hoa mình nói là nó có đó, nhưng mà kỳ thực là nó nương vào những cái khác mà có. Và cái hoa nó không có thể nào từ mình có mặt được. Nó nghĩa là nó không có tự tánh chứ có gì đâu. Không có tự tánh nghĩa là không có từ mình có mặt được, phải dựa trên những cái khác để có mặt. Pháp nhược vô tự tánh, vân hà hữu tha tánh. Nếu mọi sự mọi vật không có cái tự tánh thì làm gì mà có tha tánh? Nếu không có self thì không có other. Nếu không có self nature thì không có other nature. Thì cũng như là không có trái thì cũng không có phải. Không có trên thì không có dưới. Thành ra cái ý niệm mình và người là hai cái thực tại khác nhau. Nó là một cái tà kiến. Khổ và lạc là hai cái hoàn toàn khác nhau, là một cái tà kiến. Tại vì khổ nó do những cái yếu tố không khổ nó làm thành, và lạc nó cũng do những cái yếu tố không lạc nó làm thành. Và mình bắt đầu đi vào trong cái con đường này rồi. Mình vượt thoát cái thế giới, cái trật tự gọi là ngoại nhiếp, để từ từ đi vào trật tự nội nhiếp. Nếu cái tự tánh mà đem so với cái tha tánh thì bản thân của nó trở thành ra cái tha tánh.
Nó tự tánh là tự tánh đối với mình thôi, nhưng mà đối với người kia nó thành tha tánh. Mình là mình đối với mình thôi, nhưng mà đối với người khác mình là một người khác. Thành ra cái ý niệm về self and other là cũng là những cái ý niệm sai lầm. Nhìn cho kỹ thì thấy self nó nằm trong other và cái other nó nằm trong self. Từ tánh ư tha tánh, diệt danh vi tha tánh. Đối với cái tha tánh thì cái tự tánh của mình nó là một cái loại tha tánh. Mình nói mình là mình, nhưng mà người kia nhìn vào mình thì người kia nói mình là người khác. Cái này rất là đơn giản. Nói gì à? Bài kệ thứ tư: ly tự tánh tha tánh, hà đắc cánh hữu pháp. Nhược hữu tự tha tánh, chư pháp đắc thành. Nếu không có cái self nature, nếu không có tự tánh, và nếu không có tha tánh, nếu không có cái này như là một thực tại độc lập, và nếu không có cái kia như một thực tại độc lập, thì làm sao mình nói là sự vật nó thật sự đang có? Làm sao mà nói rằng các sự vật nó thật sự nó có? Vì vậy cho nên chúng ta chỉ có thể nói rằng chỉ khi nào có tự tánh và chỉ khi nào có tha tánh thì mới có được sự vật. Nếu mà có tự tánh và có tha tánh thì tất cả sự vật mới được thành lập. Nhưng mà tại vì nhìn cho kỹ thấy tự tánh cũng không có, mà tha tánh cũng không có, cho nên mình biết rằng các pháp không có thể nào được thành lập như những cái sự vật riêng rẽ. Đây là cái con đường của trung đạo, của tương tức, của duyên khởi. Nó đưa mình đi thoát khỏi cái thế giới ngoại nhiếp. Ở trong đó cái này nó nằm ngoài cái kia, cái này có thể lấy ra khỏi cái kia. Cái đó gọi là tùy thuận trí. Ngoài tự tánh tha tánh, lìa tự tánh tha tánh làm sao còn có pháp? Có tự tánh tha tánh các pháp mới được thành. Sans la nature propre et la nature d'autrui, comment peut-il y avoir des choses? Seulement avec la nature propre et la nature d'autrui que les choses puissent exister. Without self-nature and other nature, how can we have phenomena? Only with self and other nature, only with self-nature and other nature can Dhamma be possible. Chắc phải phát ra cho thiên hạ cho rồi.
hữu nhược bất thành giả, vô vân hà khả thành. Đây là bài kệ thứ 5. Nói rằng không có tự tánh đó, tức là nói rằng sự vật nó không có thật sự có. Nếu nó có thì nó làm sao trở thành không được. Nếu cái quan niệm về có mà không thành lập được á, thì làm sao thành lập được cái quan niệm về vô. Tại vì trong cái nguyên tắc á, khi nào á mà có self nature thì mình mới nói đó là being được. Còn khi nào mà không có cái self nature, không có tự tánh á, thì không thể nào nói đó là being được. Đó là hữu. Cho nên tất cả đều dựa trên cái ý niệm về self nature, tự tánh. Nếu mà sự vật không có tự tánh thì không thể nói nó đang thật sự có mặt. Mà nếu mà cái ý niệm về có, ý niệm về being mà không có thiết lập được, thì cái ý niệm về non-being cũng không thể nào thiết lập được. Cũng không thể thiết lập được. Thành ra những cái bài kệ này á, là một cái loại, là một cái những cái bài kệ này của thầy Long Thọ để giúp giải thích cái câu nói của Đức Thế Tôn đối với thầy Ca Chân Viên. Thầy Ca Chân Viên nói rằng chánh kiến là cái thấy nó vượt thoát cái ý niệm hữu và vô, ý niệm being và non-being. Cho nên thầy đang dùng cái phương pháp gọi là biện chứng pháp, là dialectics, để mà chứng minh cái điều đó, giúp cho Đức Thế Tôn. Ngài muốn giải nghĩa cho mình hiểu được cái câu nói của Đức Thế Tôn. Tại Đức Thế Tôn nói là thực tại, cái thấy về thực tại, chánh kiến là cái thấy nó vượt thoát cái ý niệm hữu và vô, being and non-being. Vì vậy cho nên những cái bài kệ này của thầy Long Thọ là để giúp mình thấy rằng cái ý niệm về being, về có không có thể thành lập được. Và khi mà cái ý niệm về có không thành lập được rồi thì cái ý niệm về không cũng không thể thành lập được. Và mình đang đi trên con đường từ cái bình diện chân lý ước lệ đi xuống cái bình diện chân lý tuyệt đối. Mình đang dùng cái gọi là tùy thuận trí. Bây giờ mình làm một bài tập, bài tập chấp nhoáng trong vòng 1 phút. Quý vị, thầy viết trên bảng một cái câu rồi thầy hỏi quý vị cái này là chân lý tương đối hay là chân lý tuyệt đối.
This is because that is. Chữ Hán là thứ hữu, cố bị hữu. Thứ vô cố bị vô. This is not because that is not. Câu này rất là nổi tiếng. Cái này là đạo lý duyên khởi. Cái này có vì cái kia có. Cái này không vì cái kia không. Cái này sanh vì cái kia sanh. Cái này diệt vì cái kia diệt. Cái đó là chân lý ước lệ hay là chân lý tuyệt đối, nói thứ vậy. Thiệt không? Chắc không? Đứng trên nguyên tắc á, thì nó có cái this và cái that là hai cái khác nhau. Có phải như vậy không? Là hai cái khác nhau. Và cái này nằm ngoài cái kia. Khi mà Bụt nói rằng cái này có vì cái kia có, thì là Bụt có công nhận là cái này là cái này, cái kia là cái kia, cái này nó nằm ngoài cái kia nó nằm ngoài cái này. Thì Bụt cũng bắt đầu bằng cái chân lý tương đối vậy đó, thế tục đế. Và Ngài cũng có dùng chữ hữu và vô. Trong khi cái chân lý tuyệt đối của Ngài á, mà Ngài nói á, chánh kiến á, là nó vượt thoát hữu vô. Mà trong câu nói này Ngài dùng luôn có chữ hữu và chữ vô. Tức là Ngài công nhận có cái being và cái non-being, và cái this and that. Thì rõ ràng là câu nói này á, là câu nói nó diễn bày cái sự thật ước lệ. Có phải vậy không? Nhưng mà coi chừng cái đó là duyên khởi, và mình đã bắt đầu được buộc dẫn thoát cái này. Cái đó là tùy thuận. Tuy nó là cái chân lý ước lệ, cái cách dùng chữ và những cái ý niệm vẫn dùng những cái ý niệm ở phía trên này, nhưng mà cái này bắt đầu cho mình thấy được cái tương tức. Tức là mình bắt đầu thoát ra khỏi cái kia rồi đó. Tuy rằng mình đang còn mang những cái ý niệm về có, về không, cái này, cái kia, nhưng mà mình đã bắt đầu rời khỏi cái này đi vào rồi. Cái đó gọi là tương tức, duyên khởi. Thì chính cái này nó cho mình thấy rằng đạo Bụt đã đi trước. Đạo Bụt đã đi trước mấy ngàn năm và đã thiết lập được một cái liên hệ, một cái sự tiếp nối giữa sự thật tương đối và sự thật tuyệt đối. Tại vì khi mình nói thứ hữu có bị hữu, thứ sanh có bị thứ vô có bị vô, là mình đi vào cái sự thật duyên khởi và tương tức rồi, và mình bắt đầu thoát ra khỏi. Tuy rằng vẫn dùng cái danh từ đó, vẫn dùng cái ý niệm đó, nhưng mà danh từ đó, ý niệm đó nó giúp cho mình thoát khỏi cái danh từ đó, thoát khỏi cái ý niệm đó. Ví dụ như khi mình nói rằng cha có trong con, thì tuy rằng mình dùng cái danh từ cha, mình dùng trong từ con, thấy cha nó khác với con, nhưng mà kỳ thực khi mình nói rằng cha có trong con là bắt đầu thoát ra khỏi cái ý niệm cha chỉ có thể là cha, con chỉ có thể là con. Thì cái đó là cái hay của đạo Bụt á, tức là dùng cái tùy thuận trí đưa mình tới cái danh từ, cái chân lý ước lệ, đi tới cái chân lý tuyệt đối. Ngày hôm nay mình có lễ giỗ tổ Khai Sơn. Tổ Nhất Định là vị thầy đã thành lập ra đã khai sơn ra cái chùa tổ Từ Hiếu, mà từ đó mình phát xuất ra.
là ngày xưa thầy đã xuất gia ở đó, làm điệu ở đó. Và sư tổ Nhất Định ngày xưa đã từng làm trụ trì, đã từng làm tăng can những cái chùa rất là lớn như chùa Bảo Quốc và những cái chùa có vua lập ra như là chùa Linh Hữu, chùa Giác Hoàng. Và ngài được triều đình, ngài được vua rất là kính nể. Nhưng mà ngài không có thích. Tôi Nhất Định không có thích. Vì vậy cho nên một hôm ngài xin từ chức trụ trì tăng can những cái chùa của vua đó, và ngài về cái vùng gọi là Dương Xuân Thượng. Ngài lập cái am để ngài ở đó với 2 người đệ tử và 3 thầy trò cuốc đất, trồng khoai, gieo hạt, sống đơn sơ. Và ngài có mời bà mẹ ngài tới ở chung để được ăn chuối ba hương. Bỏ hết tất cả những cái danh vọng, những cái địa vị ở trong giáo hội, trong triều đình để đi về sống đơn đạm bạc như vậy. Nhưng mà các quan và các vương thần vẫn tới thăm ngài đều và cúng dường. Ngài nói thôi, đừng cúng dường nữa, tôi muốn sống đơn giản như vậy thôi. Và có một số các vị cứ xúc ngài, nếu mà ngài muốn thì chúng con có thể làm cái chùa tại đây, nhưng mà ngài nhất định là không có làm chùa. Ta đã tránh chùa, trốn chùa rồi thì tại sao mà phải làm chùa nữa? Thì nhất định không có làm chùa. Và ngài ở cái am đó gọi là an dưỡng am. An tức là yên, là bình an. Dưỡng tức là nuôi. Tức là mình muốn được nuôi dưỡng bằng cái sự bình an. Chứ còn ở trong triều đình, ở trong cái ở trong cái xã hội, ở trong cái vòng thế tục kia, mình không có được nuôi dưỡng bởi cái an lạc, cái hòa bình. Cho nên cái thất của ngài làm bằng tranh, bằng tre, gọi là an dưỡng am. Và đến khi ngài tịch rồi đó, thì về đệ tử của ngài thiền sư Cương Kỷ mới chịu làm chùa. Các quan nói phải làm chùa đi. Và vì vậy cho nên mới có chùa Từ Hiếu. Có chùa Từ Hiếu cho nên nó có mình. Cho nên hôm nay mình đi thiền hành về, mình sẽ lấy cơm và mình sẽ mời tổ ngồi xuống ăn cơm chung với mình. Trước khi ăn cơm thì mình sẽ đọc lời chúc tán. Và mình sẽ nói một vài lời về cái công hành của tổ. Nhất định nó có nghĩa là cái thiền định về oneness. Meditation, concentration on oneness. Tức là không có cái separation, nhất định. Thành ra kỳ sau sẽ mình phát ra bằng dịch tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Pháp cho rồi.